Những chiếc bánh có hình thù kỳ lạ được xếp chồng lên dĩa giống như cái gai nhím là một món ăn rất ngon ở thủ đô Delhi, Ấn Độ. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi ăn nhiều món ăn đặc biệt. Ví dụ như món này có cái nước súp màu xanh lá ở trong. Món cơm màu vàng được làm từ bông nghệ tây saffron và có những cái viên thịt núng na núng nính. Và những viên thịt đó được làm từ một cái loại thịt rất khác biệt. Bây giờ thì Khoai mời mọi người đi cùng Khoai tới thủ đô New Delhi và chúng ta sẽ cùng nhau khám phá nha. Đang quay phim ấy. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Mọi người có nhìn thấy sau lưng Khoai là một cái cổng vòm rất là nổi tiếng, một cổng vòm rất đặc biệt ở thành phố Delhi, Ấn Độ. Cổng vòm này là một công trình kiến trúc rất đặc biệt ở đây. Đây là cái công trình để tưởng niệm sự hy sinh của rất nhiều chiến sĩ, người dân Ấn Độ vào Thế chiến thứ nhất. Ở trên cái cổng vòm đó còn khắc tên của hơn 13.000 chiến sĩ. Nhưng mà hôm nay không biết sao người ta chặn đường lại, người ta chỉ cho mình đứng ở xa nhìn thôi. Cho nên là mình buồn quá, mình quyết tâm là mình sẽ phải đi ăn sáng mọi người. Mình sẽ ăn sáng một cái món ăn mà Khoai nghĩ là mọi người sẽ rất thích, ở gần đây thôi. Yes, ok. Mình đang đưa địa chỉ cho chú tài xế để chú biết đường chạy tới đây. Mọi người ơi, khi mà mọi người dừng đèn đỏ sẽ có mấy bé nhỏ biểu diễn kiểu như vậy á. Tùy vào mọi người á, nếu mà mọi người có tiền thì có thể gửi mấy em một ít. Tại vì đây giống như là mình đang xem mấy em biểu diễn. Được. It's for you, namaste. Bye bye. Ở đây mọi người nhìn cây xanh này. Khắp thành phố mình nhìn thấy toàn là một màu xanh của lá cây. Mấy cái cây cổ thụ lớn lớn thôi. Khoa sẽ để một cái bản đồ Google Maps ở trên nhìn xuống để mọi người có thể phân biệt, có thể nhìn thấy được cách tổng quan hơn cái sự xanh mướt của cái khu vực New Delhi này. Mặc dù là khí hậu ở đây tới mùa nóng sẽ rất nóng, nhưng mà cái cây xanh này làm cho mình cảm giác là cái sự nóng nó sẽ đỡ đi một chút. Bây giờ thì ba đứa đang được ngồi ở trong một cái xe giống như là cá mòi mọi người. Mọi người đây, cái xe. New Delhi và thành phố Delhi nó nằm sát bên nhau. Thật ra bây giờ người ta coi chung nó là một thành phố mọi người. Tại vì hệ thống giao thông công cộng, tàu điện các kiểu nó đã được liên kết với nhau. Nó sát rịch nhau luôn. Nó giống như là ở Sài Gòn với là Thủ Đức vậy đó. Ok, thank you. Goodbye. Thank you. Có một kinh nghiệm để mọi người bắt những cái chiếc xe này, những chiếc xe rickshaw á, là mọi người có thể lựa mấy chú mà theo đạo Hồi á. Khoan biết sao nữa, Khoan thấy mấy chú theo đạo Hồi, mấy chú mà đội cái nón trắng ở đầu này thì mấy chú đó luôn luôn bật, không hẳn là luôn luôn nhưng mà hôm nay Khoa đi ba chú là ba chú đều bật cái đồng hồ km á, thành ra là mấy chú tính tiền rất là rõ ràng và sòng phẳng. Và bây giờ thì Khoa sẽ đi đến chỗ ăn sáng ngày hôm nay, đó bụng muốn xỉu luôn. Nguyên cái mâm có mấy cái bánh nhọn nhọn giống như cái đùi gà này chính là bữa ăn sáng của chúng ta ngày hôm nay. Mọi người có đoán được nó làm từ gì không? Wow, đi Soleil. Đây là mấy cái bánh Soleil. Khoan hay kêu này là bánh đùi gà đó, thật ra nó là bánh chay thôi, nhưng mà người ta dùng cái vỏ bánh mì bao lại, nhìn giống như cái đùi gà. Khoan thấy dầu cũng khá là trong á mọi người. Bỏ mấy cái bánh Soleil vô nhìn nó vẫn còn trong suốt. Wow. Mình sẽ thả những cái đùi gà chay của mình vào trong chảo. Thật sự luôn, cái cách tạo dáng này mọi người thấy đẹp ha. Cái bánh này á, có một cái cách tạo dáng là thành hình trụ bình thường thôi, nhưng ở đây cái tiệm này người ta làm thành cái hình giống đùi gà như vậy. Đó là một trong những lý do khiến cho tiệm này trở nên đông khách hơn so với những tiệm khác. Anh sẽ chiên trong dầu lớn để cho cái bánh đó trở nên màu vàng. Sau khoảng tầm 5 phút chiên thì mấy cái bánh của mình cũng đã bắt đầu vàng. Đố mọi người vỏ bánh này được làm từ gì? Nhìn xa xa như vậy mọi người cứ nghĩ là người ta bọc một lớp bột đúng không? Nhưng thật ra là người ta dùng cái vỏ bánh mì mà sandwich á, dùng chính cái bánh mì sandwich đó để bọc lại cái nhân bánh bên trong. Oh, thank you. Ảnh bật cái đèn cho mình dễ quay hơn mọi người. Mấy anh đây dễ thương. कौन सी कंट्री से सर? Yeah. कौन सी कंट्री से? I'm from Vietnam. Vietnam. You know Vietnam? Vietnam. Yeah. Bây giờ thì mình sẽ vớt ra. Anh xếp lên trên cái dĩa đều ro luôn, nguyên một mẻ.
Quá đẹp. Beautiful. Bánh ở đây có rất là nhiều hương vị khác nhau. Đây là tiếng Hindu, mọi người sao không đọc được. Ở đây rất là nhiều hương vị. Khoai sẽ kêu một cái là Italian cheese và một cái là cheese cassoulet, hai cái bánh đó. Và chú sẽ lấy cái bánh này ra cắt làm hai. Wow, Italian two cheese. Oh. Phô mai mozzarella nhiều lắm, đặc ruột luôn. Khoai sẽ chấm cái bánh này với một xíu tương cà. Vỏ ngoài thì xốp giòn, phô mai mozzarella ở trong thì béo, thơm, thoang thoảng cái mùi của tortilla. Cái vỏ bánh mì này được làm từ bánh mì sandwich, xong rồi người ta sẽ cuộn lại, siết cái đầu lại giống hình cái đùi gà. Khi mà bán thì chú nó sẽ cắt làm hai ra. Khoai sẽ thử cái sốt màu xanh này. Nóng quá. Sốt xanh này cay, có mùi của ớt xanh và lá ngò, hơi có vị chua chua của da ua. Và đây là một cái thể loại phô mai khác. Trong đây chắc chắn là có thêm một số cái loại gia vị, có hành tím, có cái màu đỏ đỏ giống như là cái bột masala hoặc là bột ớt. Mình sẽ ăn thử nha. Trong đây có mùi của tương cà sẵn luôn mọi người, mùi của hành tím đậm hơn, có một xíu bắp, rau củ. Nếu mà ai mà thích ăn món Âu á thì kêu cái phô mai không thôi. Còn cái này thì nó sẽ có cái vị của Ấn Độ nhiều hơn một chút. Chúng ta có 4 cỡ ly ở đây. Ly này là ly em bé, ly này là ly anh hai chị hai, ly này là ly mẹ, ly này là ly cha. Tùy theo cái khả năng mà mình có thể chọn kích cỡ ly khác nhau. Cái anh bán nước ép này anh cứ cười tủm tỉm. Nói chung mấy anh này hay mắc cỡ mọi người, thấy mấy quay phim là mấy anh kiểu bị mắc cỡ, cười tủm tỉm rồi. Wow, giá rất là rẻ. Ly bự mà 560ml có 70 ruby thôi, còn ly 225 là chỉ có 30 thôi. Oh, bự chà bá lửa luôn. Mấy bữa đầu á là Khoai còn uống theo kiểu là bỏ thêm muối masala với lại bỏ thêm đường. Nhưng mà cái này là Khoai kêu là 100% nước ép cam mập, không đường, không muối masala. Tại Khoai thích nhất là cái vị nguyên bản của mấy loại trái cây. Một phương tiện di chuyển khá là phổ biến ở đây là xích lô. Có mấy chú chạy xích lô này, gọi là xích lô thôi chứ cũng sẽ không giống xe xích lô ở Việt Nam đâu. Nhưng mà chiếc đó chắc chở được 2 đứa à, nên nếu mà mấy anh em đi thì phải kêu 2 chiếc. Giờ mình sẽ đi thẳng qua kia. Ở bên đây kiểu tình hình chính trị không ổn lắm mọi người, cho nên là người ta đi đâu đông người là sẽ có mấy cái chỗ quét, dò bơm. Đây là tiệm tiếp theo chúng ta sẽ ăn. Momo là một cái loại bánh rất quen thuộc ở Việt Nam mình. Bánh dạ, thank you. Khoai vừa kêu ra 2 phần há cảo. Há cảo, tại Khoai quen với tên há cảo mọi người. Ở đây mọi người kêu cái bánh này là Momo. Momo là tên gọi mà phổ biến nhất ở Ấn Độ. Khoai nghĩ là nó sẽ được du nhập từ Trung Quốc, nhưng mà nó trở nên phổ biến ở Ấn Độ tới mức mà Khoai nhìn thấy là hầu như đi đâu ở Ấn Độ Khoai cũng tìm thấy người ta bán Momo ở trong những cửa hàng, trong nhà hàng hoặc là ở trên đường phố. Khoai kêu có 2 phần ở đây. Một phần đây là chicken Momo là gà, còn bên đây là Pani Momo là một cái loại phô mai, phô mát của người Ấn.
Cay. Ui. Cái thứ này cay xỉu luôn. Cái màu đỏ của nó, ủa nhiều quá vậy? Của em. Cái màu đỏ của cái sốt này là đến từ ớt đó mọi người, chứ không phải cà chua như mình nghĩ đâu. Cay quá. Ôi chết rồi. Cái bàn. Đây em giới thiệu cho mọi người thành quả của ba anh em vừa mới kêu ra. Hồi nãy là cay, cái sốt này cay xỉu luôn, cho nên là Khoai nghĩ là Khoai chấm ít lại. Cay nhưng mà có thơm mùi tỏi, mùi lá ngò, có vị chua chua nhẹ nhẹ của cà chua, nhưng mà cái vị nồng và cay của ớt rất là nổi bật luôn. Nãy Khoai không biết một cái chấm nhiều quá, cho nên là cái vị cay nó bùng lên bây giờ. Ôi wow, nhưng mà ngon, đúng là kiểu kết hợp văn hóa giữa Ấn Độ và người Hoa luôn á. Mình sẽ cắn thử nửa cái này ra để mọi người thấy được ở bên trong cái ruột bánh nha. Là thịt gà, vỏ bánh là Khoai nghĩ làm từ bột mì á, nhưng mà nó hơi dày, vỏ bánh hơi dày, hơi khô. Khoai ăn 3-4 tiệm Momo ở đây rồi, tiệm nào cũng làm vỏ bánh dày như vậy hết. Phía bên đây mọi người có thể nhìn thấy những cái bánh tròn tròn, bọng ruột và người ta bỏ trong tủ kính. Khi ăn người ta sẽ đục lỗ và bỏ nhân vào bên trong. Ở đây người ta gọi bánh này là Golgebe, gần giống như Pani Puri. Chan một xíu sốt màu đỏ, múc cái sốt xanh lá này. Ở đây người ta giữ lạnh cho nên là nó vẫn còn mát mát. Ôi, để vô tay con cảm giác được cái độ lạnh luôn á. Cái nước lạnh ở trong nó bể ra, nó có mùi lá ngò mọi người. Cái đỏ đỏ là cái sốt cà chua, có vị cay. Vỏ ở ngoài thì giòn giòn béo béo, quá ngon. Ở đây người ta có nhiều loại nhân lắm, nhân lạnh cũng có, nhân không lạnh cũng có, nhưng mà phổ biến nhất vẫn là cái nhân này. Yes, thank you. Bắt một chiếc rickshaw như vậy mọi người có thể dễ dàng tham quan được thành phố mà không phải thông qua một cái lớp kính nào hết, mình nhìn bằng trực tiếp bằng mắt mình luôn. Nhưng có một điều mà Khoai không thích khi mà bắt những chiếc xe lam là vì mình rất ít khi tài xế chịu mở cái đồng hồ Comtomet. Nếu mà mở cái đồng hồ Comtomet lên thì giá xe này rất là rẻ nha, mà nếu không bật cái đó lên mọi người thì mấy ông tài xế này là mình phải trả giá. Nhiều khi mấy ổng thách giá trên trời luôn. Mọi người cái canh khoảng tầm 4.000 tiền Việt Nam, khoảng tầm 100 cho tới khoảng tầm 10 cho tới 20 ruby cho một cây số, thì cái giá đó là mình chấp nhận được. Wow. Hồi nãy lúc mà trên chiếc xe rickshaw mọi người sẽ thấy một cái tháp lấp ló. Ở đây người ta gọi tên là Tumino. Đó là ngọn tháp rất là cổ kính và được xây dựng từ 800 mấy năm trước luôn. Cho nên là Khoai nghĩ là mình nhất định phải vô đây xem coi làm sao. Yeah, thank you. 5 rupees. 5 rupees. 8 o'clock come back. 8 o'clock before 8 o'clock. Yeah. Yes, thank you. Khoai vừa gửi cái mic với lại cái chân máy của Khoai, chân máy ngắn ngủn mà. Ở đây có một cái quy định là chân máy này, mic nè, hoặc là gậy selfie là không được mang vô. Khoai cũng không hiểu tại sao mà gậy selfie cũng không được mang vô, tại vì mọi người cũng không có cấm chụp ảnh nữa. Vẫn được mang máy ảnh, vẫn được mang điện thoại, nhưng mà gậy selfie là không được nè. Cái tripod ngắn dài cũng không được luôn, hoặc là cái mic rời cũng không được. Chắc là do một số vấn đề về an ninh hoặc là bí mật gì đó. An ninh nghiêm ngặt. Đây là một công trình mà Khoai nghĩ là nếu mà ai là dân kiến trúc thì sẽ rất là thích đến đây. Ngọn tháp này đã đứng ở đây mấy trăm năm rồi. Được xây dựng vào năm 1192, lúc đó chỉ có một tầng ở dưới thấp thôi. Và sau rất là nhiều lần xây dựng cũng như là trùng tu thì nó đã bây giờ cao được 72,5 mét. Một cái điều rất là bất ngờ là hoàn toàn được xây dựng bằng đá sa thạch đỏ, không có những cái vật liệu hiện đại đâu, tại vì được xây dựng từ mấy trăm năm trước mà bây giờ vẫn đứng sừng sững và vẫn nhìn nó vẫn còn liên kết rất là chắc chắn á. Khoai đang uống nước khoáng
kiềm thiên nhiên của Việt Nam tại đất nước Ấn Độ. Sau lưng là một tòa tháp rất là cổ kính. Đây là cái hiệu nước khoáng ở Việt Nam mà Khoai rất thích, hiệu Vicoda. Khoai được hãng tặng hồi 2-3 tháng trước. Xong rồi Khoai uống, Khoai cảm thấy thích. Với lại một phần nữa là khi mà tìm hiểu á, thì Khoai biết ở đây là loại nước khoáng được đóng chai tại nguồn. Và người ta ở đây có ghi là độ pH là 9.0. Độ pH, độ kiềm này là hoàn toàn tự nhiên từ nước khoáng. Theo một số nghiên cứu của các nhà khoa học bên Nhật á, thì người ta nói uống nước kiềm sẽ tốt cho cơ thể của mình. Và tất nhiên là độ kiềm nó cũng nằm trong mức cho phép nha, 8, 9 hoặc là tối đa. Khoai thấy có những người uống nước kiềm khoảng 9.5 đổ lại. Đây là nghiên cứu của các nhà khoa học bên Nhật. Còn Khoai á, thì Khoai chỉ quan tâm là mình uống nước này mình cảm thấy nó mát nè, nó có khoáng tự nhiên. Và đây là sản phẩm đến từ thương hiệu Việt Nam, được đóng chai tại nguồn từ cái nguồn khoáng Đảnh Thạnh ở Khánh Hòa. Giờ thì mình sẽ tham quan khu này một vòng nữa, sau đó mình sẽ đi kiếm cái gì đó ăn tối. Chỗ này cạnh sân bay của New Delhi, cho nên mọi người sẽ thấy là cứ khoảng 2 phút 3 phút là có một chiếc máy bay bay ngang cái tháp này. Đây, một em máy bay vừa bay tới. Wow, ngay đỉnh tháp luôn. Bây giờ thì hoàng hôn xuống rồi, mặt trời đang bắt đầu màu cam cam ở phía dưới kia chân trời. Công trình này được xây dựng nhằm kỷ niệm cái sự chiến thắng của những người đạo Hồi, chiến thắng những người đạo Hindu ở trên đất nước Ấn Độ. Và khi mà người ta chiến thắng, người ta bắt đầu xây dựng. Hồi lúc mới xây dựng chỉ có 1 tầng thôi, sau này thì được nâng lên thành 3 tầng, rồi được trùng tu sau nhiều lần động đất thì nó thành 5 tầng. Thậm chí là Khoai đọc một số tài liệu là nó từng có một cái chớp nhỏ trên đầu tượng trưng cho tầng thứ 6, nhưng mà sau đó đã được gỡ xuống rồi. Và năm 1993, UNESCO đã công nhận nơi đây là di sản văn hóa thế giới. Và một năm ước tính nó có thể đoán hàng triệu khách mỗi năm, 5-6 triệu khách một năm luôn mọi người, chỉ một cái công trình này thôi ở Ấn Độ. Giờ thì Khoai nghĩ là Khoai sẽ đi một vòng để tham quan khu này, sau đó mình sẽ kiếm cái gì đó ăn tối. Đang quay phim ấy. Một người, 2 người, 3 người, 4 người, 5 người, 6 người. Một chiếc xe rickshaw chở được 6 người. Quá xuất sắc anh tài xế ơi. Khoai đang ở một cái khu vực gọi chung là chợ Ánh Trăng. Khu vực này rất là rộng lớn và là cái thủ đô Delhi cũ hồi xưa, nên bên đây là mọi người sẽ thấy đường xá quy hoạch rất là xấu. Dây điện vẫn còn chằng chịt. Và bên kia tối hôi hồi lùi người ta còn không có đèn đường luôn. Mình nhờ mấy hello namaste, nhờ anh này anh sẽ trao đổi với chú này để biết địa chỉ, chứ chú thì không biết tiếng Anh. Xe của chú dễ thương lắm này, mọi người có thể thấy, không biết chú có đạp nổi không nữa. Mình đi như vậy cũng là một phần ủng hộ chú, nhưng mà hy vọng là chú có thể chở con nổi, tại con nhìn chú cũng hơi ốm. Khoai hy vọng là chú có thể chạy nổi. Khoai chú kêu là chở được 3 người cùng lúc luôn, nhưng mà Khoai nghĩ là nếu mà chú chở 3 người thì chú sẽ đuối lắm á, tại vì mấy anh em Khoai cũng nặng, cho nên là Khoai quyết định là một mình Khoai ngồi trên đây thôi. Và em Khoai với lại Su nó đang ngồi chiếc xe phía sau. Chú này là chiếc xe điện mọi người, còn chú này là xe chạy bằng cơm. Chú đạp bằng chân. Khu vực này mọi người có thể thấy là rất là nhộn nhịp tấp nập và xích lô nhiều lắm. Khoai gọi xích lô cho quen thuộc với Việt Nam mình thôi. Wow. Đó, một mình Khoai thôi mà Khoai thấy chú đạp chú phải đứng thẳng lên luôn nè, chứ không ngồi được trên cái yên luôn á. Nãy mà chở 3 người chắc là ui da. Ở đây người ta bóp kèn nhiều lắm, mọi người nghe điếc lỗ tai luôn. Mọi người có nghe một cái tiếng bóp kèn rất dài không? Ở đây bà con bóp kèn dữ hận lắm luôn á. Kiểu mà mình ở Sài Gòn mình cũng nghe tiếng còi xe quen rồi, nhưng mà qua đây là phải nhân gấp 5-6 lần lên luôn. Xung quanh khu chợ này mọi người sẽ thấy có rất là nhiều đồ ăn và cuộc sống kiểu cũng rất là nhộn nhịp, và nó là một cái thế giới khác so với cái thành phố mới Delhi, New Delhi bên kia. Turn right. Yes, turn right, turn right. Turn right, turn right. Turn right. Yes. Dạ, dạ. Giờ mình sẽ quẹo vô một con đường nhỏ hơn. Ui da. Dằn lắm mọi người. Đường rất là dằn, cho nên là xe sẽ hơi lắc.
Thật sự luôn, nếu mà đi Ấn Độ mà đi một mình thì chắc là Khoa sẽ không dám đi vô mấy cái con đường này đâu, tại vì sẽ hơi tối. Nếu mà người đi Ấn Độ thì nhớ đi ít nhất là 2 người hoặc là đi với 3 người. Xong rồi mình đi thì mình cố gắng đi những cái giờ mà hành chính thôi, đừng có đi khuya mà 12 giờ 1-2 giờ sáng cũng nguy hiểm. Ở Mumbai thì khá an toàn hơn, tỷ lệ tội phạm ở Mumbai thấp hơn, nhưng mà ở Delhi thì tỷ lệ tội phạm cao hơn và tình trạng lừa đảo nhắm vào khách du lịch cũng cao hơn. Khoa không có nói đánh đồng hết tất cả, tại vì phần lớn những người Khoa gặp á đều rất là dễ thương và hỗ trợ Khoa rất là nhiều trong chuyến đi. Nhưng mà một cái đất nước mà kiểu vẫn còn đang phát triển và khoảng cách giàu nghèo nhiều như Ấn Độ thì Khoa nghĩ là mình nên có một cái sự đề phòng một chút để mà ưu tiên sự an toàn cho chính mình. Ui, ở trong cái hẻm ít xe như vậy mà người ta vẫn bóp cạn mọi người. Theo em không nào? Hả? Ổng chạy giật giật à, Hà đi xe đạp đỡ bị giật hơn. Chú chở có mình là hay chạy không nổi luôn á. Bây giờ Nãy chở 3 người chạy. chở anh Nam là hơi nặng kịch luôn. Ok, thank you. 100 Ruby cho cái chuyến đi vừa rồi. Bây giờ Khoa sẽ đi thẳng vào trong cái hẻm phía trước này. Khu vực này thật sự mà nói là rất nhiều đồ ăn. Khoa ngồi trên chiếc xe xích lô lúc nãy mà Khoa thấy đồ ăn mà Khoa muốn nhảy xuống liền luôn á. Tự nhiên đi qua mất rồi, hồi mình phải đi bộ lại mình kiếm đồ ăn mọi người. How are you? I'm fine, thank you. What's your song? Trong con hẻm này có một cái đền thờ Hồi giáo nhỏ mọi người. Mấy đền thờ Hồi giáo nhỏ này thì cũng nhìn đơn giản thôi. Và mọi người trong xóm thì thường sẽ đến một cái đền thờ nhỏ như vậy để mà làm lễ mỗi ngày. Mỗi ngày người ta làm lễ tới 6-7 lần lận. Rất là nhiều lần. Wow. Hi. Wow. Namaste. Biryani. Biryani. Dạ, buffalo. Đây là cơm nị biryani được làm từ thịt trâu mọi người. Wow. Ở đây là người ta bán theo ký nha, chứ không phải bán theo phần đâu. Khoa nghĩ là Khoa sẽ kêu khoảng 1 ký cơm cho 3 anh em, sau đó mình sẽ qua bên kia mua cái bánh mì roti ăn. Ảnh dùng những cái cục tạ như vậy để lên cây cân. Một cục như vậy 500g. Wow. Rất là nhiều thịt trâu trong này, mùi thơm lắm mọi người. Mùi quế và hồi đặc trưng. Nửa ký là 120, 1 ký là 240. Yeah. Wow, một xíu cơm có ớt xanh ở trên này nữa. Và một cái sốt. What is sauce? Yeah, made from yogurt or milk. Sauce is lassi. Yeah, yeah, thank you. Ở đây người ta gọi cơm này là biryani. Mọi người có thể thấy là cái hạt gạo dài rất là đặc trưng của người Ấn Độ. Người ta có cho khoai thêm một xíu cơm có ớt xanh. Trong đây có rất là nhiều thịt trâu. Và là thịt trâu. Những miếng thịt trâu này bự chà bá lửa mọi người. Bên cạnh có một miếng sốt. Sốt này là sốt làm từ một cái loại sữa lên men. Thường thì Khoai sẽ hay kêu là sữa chua. Mọi người thấy á, ở đây có 2 màu cơm không? Mọi người sẽ dùng nghệ và bột ớt. Hoặc là ai mà sang hơn á, thì sẽ dùng màu của cái hoa nghệ tây. Cái sốt nó chua chua, nó giúp cho mình ăn nó kích thích vị giác luôn á. Thịt trâu toàn thớ gân, dai mềm mềm. Nhưng mà cơm này hơi mặn nha mọi người, mặn và béo, nhưng mà rất là thơm những cái gia vị cà ri. Cái mùi quế và hồi trong này rất là rõ. Hơi cay một xíu, nếu bạn nào không ăn cay được thì nên cân nhắc. Món cơm này nếu mà bạn nào không thích ăn béo á, Khoan nghĩ là không thích hợp đâu. Tại vì từng hạt cơm nó được phủ một lớp dầu. Nhưng mà đổi lại, nếu ai thích những cái món ăn mà gia vị mặn như ở Ấn Độ, Khoan nghĩ món này là rất là xuất sắc luôn á. Tại vì mình ăn mình cảm giác là bùng nổ hương vị trong miệng luôn.
quán đắt lắm mọi người ơi. Ở phía trước cũng có rất nhiều người đang mua mang về. Ok, thank you, bye bye. Bye bye. Bye bye. Ở đây thì mọi người đang làm bánh mì roti. It's roti. Roti. Yeah. Việt Nam. Khoai. Khoai. Yeah. Khoai nghĩ là Khoai sẽ mua bánh mì roti của anh này. Mọi người có nghe tiếng kinh Koran? It's Koran. Koran. Yeah. Tiếng kinh Koran không? Tới giờ đi lễ của bà con theo đạo Hồi rồi. Wow, bánh mì roti đây nở đẹp lắm mọi người. Mấy ảnh sẽ lăn bột, bên kia có một thau bột lớn, sẽ cán bột mỏng ra. Khi mà lăn bột xong mọi người sẽ thấy trước có một cái cây, chú đâm vô giữa cái bánh. Phải nghĩ cái cây đâm để cho lủng cái bánh đi, cái bánh nó đừng có bị phồng quá thì nó thành cái bong bóng. Đâm lủng như vậy thì cái bánh nó sẽ nở vừa phải hơn. Phải mua 2 cái chỉ có 10 ruby, là khoảng tầm 3.000 tiền Việt Nam thôi. Yeah, thank you. Namaste. Ý là đụng lỗ rồi đó mà mọi người coi cái bong bóng nó nở bự vậy nè. Nóng lắm, nóng lắm. Wow. Vỏ bánh hơi giòn. Bánh này sẽ nghiêng về vị mặn. Thơm mùi bánh mì nướng. Gọi là bánh mì roti vì thật ra nó làm từ bột mì mà. Cái lớp ở phía trong á, nó bám vô cái thành của cái lò, nó sẽ giòn và cứng hơn. Lớp bên ngoài thì nở và dai hơn. Bánh mì roti mình có thể ăn chung với lại cà ri, ăn chung với lại các cái loại sốt mà sệt sệt, hoặc là trên cái mâm thali á, một cái mâm cơm mà tổng hợp, mình có thể có thêm mấy cái bánh roti để mình chấm. Cho nên là ăn không như vậy thì nó hơi kỳ. Khoa nghĩ là chắc lát nữa Khoa sẽ kiếm cái gì mua để mà ăn chung với cái bánh mì roti này. Chỉ có 5 ruby một cái, là khoảng tầm 1.500 đồng tiền Việt Nam một cái. Giá cũng tương đương nửa cái bánh mì không ở Việt Nam mình. Ok, thank you. Namaste. Giờ thì mình đi thôi. Yeah. Khoai đang ngồi phía sau. Cảm giác như mình có thể lọt xuống chiếc xe này bất cứ lúc nào. Bây giờ Khoai nghĩ là món tráng miệng ngon nhất vào lúc này sẽ là một ly trà chai, trà masala chai của người Ấn. Và Khoai sẽ đi tới một cái nơi yên bình hơn để mà mình có thể uống cái ly trà đó một cách thanh tịnh. Nice to meet you. Yeah. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.